Bảo hiểm nhân thọ của quý vị có những quyền lợi này hay không? Tùy chỉnh thời hạn quý vị trả bảo phí như sau: 5, 10, 15, 20, 30, 40 năm hay đến 75 tuổi. Mức bảo phí được cố định. New York Life bảo đảm giá trị tiền mặt được gia tăng và bảo đảm bảo vệ trọn đời tới 121 tuổi nếu đã trả hết bảo phí. Một hợp đồng nhân thọ trọn đời tùy chỉnh Custom Whole Life của công ty New York Life Insurance sẽ cung cấp cho quý vị và gia đình những quyền lợi này. Để biết quý vị và gia đình có được đủ điều kiện, xin liên lạc văn phòng đại diện Minh Huỳnh, đại diện cho New York Life Insurance Company, California Insurance License 0J07581, tòa lạc tại số 9121 Bosa Avenue, Suite 203, thành phố Westminster, số điện thoại 714-880-2999 để xét tiêu chuẩn. Những bảo đảm của chương trình này là tùy khả năng trả của người viết hợp đồng.